Hello cả nhà, hôm nay gia đình nhà Bông và Đu Đủ đi thăm trang trại bò sữa ở Mộc Châu. Đây là trang trại bò sữa ở Mộc Châu đây cả nhà. Đây là trang trại du lịch bò sữa Dairy Farm cả nhà nhé. Bông Đủ ơi, đi vào trong. Đủ ơi, không ra được đâu. Đủ không ra được. À đây, Dairy Farm. Đây là khuôn viên dành cho các bé chơi. Này, hoa đậu biếc này em bán mấy trăm nghìn một cân. Hoa này hoa gì? Hoa đậu biếc. Đậu điếc à? Đậu biếc. Ăn à? Tại sao người ta gọi là đậu biếc? Vì nó là màu Mẹ ơi, hoa này mẹ ơi, mẹ. biếc sạch như vậy. Hoa này nhìn cứ như hoa giả ấy, nhưng mà thực tế là hoa thật. Sờ vào lá nó nhám. Nó chỉ là đậu biếc đúng không? Đậu biếc là nó màu xanh nhé. Đậu biếc không phải là đậu điếc. Đi ra ngoài. Đi ra ngoài nhá, đi vào thăm trại bò nhá. Thôi nhá. Đây là mùi thơm của bò sữa đấy, Tí nữa không phải mùi hôi đâu. con phải tí nữa rồi. Bây giờ mình đi thăm con. Mẹ. Ở ngoài kia. Đây là khu vui chơi dành cho các trẻ bên ngoài khu chăn nuôi bò sữa. Để lên rồi chụp xuống. Ở đây có cả cừu này. Trang trại bò sữa nhưng mà có cả cừu. Trang trại bò. Phải gọi là trang trại bò vừa nhiều nữa. Dairy Farm. Dairy Farm. Cừu cũng ăn cỏ giống như. Có cả chim này. Bồ câu trời. Con cừu ăn gì đây? Đây là thân của cây cỏ voi. Con cừu này mắt thẳng đấy bố. Là nó đang vui à? Nó đang vui đấy, nó thấy người đến chơi nó vui đấy. Ở đây chỉ có tí này thôi à? Thế thôi. Thế là cánh đồng. Đây là trang trại du lịch thôi, không phải là trang trại là nó. Trang trại nó về ở đâu? Đây là cái nơi để kinh doanh sữa của cái trang trại chính thôi. Nhãn này, mùa này ở Mộc Châu là có nhãn rồi nhưng mà chưa ăn được. Bố đi tham quan bò. Ở đây có một số cái con vật là con gì ấy mà người ta không đề tên. Có khỉ à? À đúng rồi, có khỉ này. Mọi người ơi, con khỉ con này. Bông giới thiệu đi. Con khỉ này đang ăn chuối. Ăn gì đấy? Mẹ ăn chuối. Ăn chuối à? Trong này có cả đại bàng nữa đấy. Đâu? Đâu ạ? À? Đây là con đại bàng hay là con ấy nhỉ? Đây là con đại bàng. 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 Đây là con đại bàng
Đây đây. Đây này, trên này này. Con mèo. Diều hâu. Diều hâu. Diều hâu hay đại bàng đấy? Con gì đây? Đây, đại bàng. Đại bàng đấy. À, con đại bàng. Con diều hâu. Con diều hâu. Gà trống này. Con kia là con... Bố con gì kia mà có con gà trống. Đây là gà trống mà. Không, con gì kia mà thân là giống gà trống. Đây cũng là một giống gà đấy, nhưng mà gà này là gà gì? Không phải. Gà lại nhỉ. Bố tên Ở đây người ta không đề tên. Bố ơi, gà gì vậy? Gà gì Con mà... kia giống con gà Pháp ấy. Bố, gà... đúng rồi, giống gà Pháp nhưng mà nó béo á. Con gì ấy bố? Gà Chắc Pháp. là gà Pháp. Gà Pháp. Bố ơi, con diều hâu. Ra thăm con bò đấy là Diều hâu. Chuồng này là chuồng gì đấy? Chuồng nuôi khỉ. đây đấy là Khỉ ơi, khỉ. Giờ đi vào thăm bò đi. Thăm bò thôi. Thăm bò thôi. Đấy là chuồng của bò đây. Đây là trang trại nuôi bò. Cỏ này. Cỏ dành cho bò, thức ăn cho bò này. Bông được vào. Bông vào bông. Bò gì? Bò đây là bò Bò giống. ơi, bò con. Bò con. Một bên là bò đực. Đây là bò cái này. bò ở đây bẩn lắm phải tắm. Đây là khu phát sữa bò này. Phát sữa bò ở đây. Đây. Bắt sữa bò ở đây. Chắc là người ta Bò dẫn. ở đây bẩn quá. Bò ở đâu chả bẩn. Ở đâu cũng bẩn hết. Đúng rồi, đâu cũng bẩn hết. Mẹ ơi. Bây giờ đi ra đường kia. Bây giờ là cả nhà Bông và Đu Đủ sẽ đi ra khu bán hàng trưng bày của bò sữa Mộc Châu.
Đây là cổng vào khu tham quan bò sữa Dairy Farm. Bạn Bông và Đu Đủ đã lấy giỏ để đi mua rồi đấy. Đấy, đang nhặt kìa. Sô cô la bò sữa Mộc Châu à? Bỏ cái này ra. Bỏ cái này ra. Đủ chọn được cái gì rồi? Thôi chọn. Đủ cũng một giỏ cơ à? Hai chị em định xách 2 giỏ cơ à? Đây có dâu tây này, kẹo dâu tây này. Thử đi. Bố mua cái này. Bố mua cái này cho bố nhá. Con ăn không? Bố ăn không, con mua đâu. Con mua đi. Con trả tiền nhé. Không. Thôi được rồi, bố trả tiền. Đi ra ngoài đây bố. Đi ra Ốc quả ốc chó này. Ở đây cũng có nhiều loại hoa quả đa dạng phết đấy. ốc chó. Con đi ăn ốc chó. Ốc chó này. Con trả tiền nhé. Ốc chó này mình còn ít có ăn đâu ạ này. Thế thôi. Đi. Ông Bố đi với con. Có cả kẹo dâu tằm này. Ăn cái này. Con thích ăn. Con trả tiền nhé. Không. Thì bố trả tiền. Không. Mẹ trả tiền. À, mẹ trả tiền. Bố có tiền đâu. Bố đi với con. Có cả mận sấy này. Bố đi với con. Mận sấy, mận sấy, mận sấy. Mua à bố? Đi bố. Đủ chọn mận sấy rồi à? Bố đi với con. Con đi đi, bố đi sau bố quay. Nhưng mà đi. Bố đi. Chè Mộc Châu. Đây chắc là chè ô long. Mua chè về biếu ông này Bông ơi. Bông ơi, mua chè biếu ông này. Đu Đủ trả tiền nhá. Sữa đi bố. Sữa này mình hay uống này. Ừ. Bố ơi, mẹ ơi, sữa này mình hay uống này. Đủ ơi, đủ, sữa này mình hay uống này. Đây. Sữa. Đấy là hộp gì đấy? cả cây leo và cây mật nhân. Nụ nam thân. Tam thất á? Nụ hoa tam thất. Để uống làm gì, làm trà á? Đủ nhặt được nhiều phết đấy nhỉ. Tất cả cái túi đấy của Đủ là Đủ trả tiền đúng không? Đúng không? Mẹ. Mẹ trả cho con à? Bông đã phát hiện ra một loại sữa mua 2 tặng 1 rồi này. Không, con lấy loại nhỏ thôi, không uống hết rồi. Thì con lấy loại nhỏ đi. Đây mua 2 tặng 1 đấy. Con phát hiện trước mà. Thế á? Mua 2 lớp tặng 1 lớp. Lấy cái này. Lại tiếp tục mua 2 tặng 1 à? Hay là mua cái này đi. Nhưng mà trên kệ có còn đủ 3 lốc cho con đâu. À còn à? Mua 2 tặng 1 đây. Không phải đâu. À cũng mua 2 tặng 1 à? Không rồi đâu. Ui, Con em nó mua. mua 2 tặng 1 là 3, con phải lấy đủ 3 chứ. Con mới lấy có 2 thôi. Để cho con cầm này. Đi nặng quá bố sách không con. Thôi để một chỗ thôi, bây giờ lấy cái gì để vào đấy thôi.
Để gọn chỗ này này, để chỗ này không ở đấy đường đi ra đi vào. Bố cho một con nhá. Ờ. Nói chung là những hàng đặc sản Tây Bắc là ở đây có hết. Ngọt thấm lòng người. Tân Việt. À đây là lạc. Mật rượu mơ. Đây là các loại rượu. Đặc sản Tây Bắc. Ngô nếp, táo mèo sấy. Con không phải xách theo đâu, không mất được đâu vì không có ai lấy ở trong đấy của con cả. Bố đúng đây hộ con thì con đi quay lại kia. Này kia kìa. Ừ? Chè này. Mượn mà mấy trăm tí tao xem. Bánh